Bầu mặt cực đá. Bầu mặt này phải chục cân. Bầu này cắt rất chi là được đẹp hơn nhé mọi người. Ôi quá nặng luôn nhá. Quá đẹp luôn cả nhà ơi. Ra tại sao cơ? Uống lúc gió này. Khổng bỏ chưa. Lụa tặng nó lo lo wow, cảnh quá xa luôn. Wow.
Bầu mật phải chục cân nhé cả nhà. Bầu mật quá đá luôn. Cái sấy thì có ai của rong này. Tóm à. Wow, bầu mật cực phê luôn nhé cả nhà. Đây sẽ cho mọi người coi. Bầu mật cực đá luôn đó. Hả? Và phê lên bầu mật đó. Trời ơi, tròn xóa luôn cả nhà. Wow, bầu mật này phải chục cân. Bầu này cắt rất chi là được đẹp luôn nhé mọi người. Trời ơi, nguyên cái bầu mật đó cực phê luôn đó. Và thích luôn. Hello, cho mọi người coi bầu mật đó nè. Trời ơi, thật tuyệt vời. Wow, quá đá rồi nha. Rất chi là gió nên là tranh thủ cắt chứ. Rồi, cực phê luôn. Cái mảnh con bé xíu thôi nhưng mà bầu mật thì rất đá luôn cả nhà. Con là đầy ba lô hết cả nhà, thậm chí là nhiều con già luôn. Giờ sẽ bắt đầu bầu mật nó nhiều quân luôn đó. Bầu này rất chi đẹp luôn.
luôn nhá. Quá đèo luôn cả nhà ơi. Quả bao thật tuyệt vời. Khỏi chê nhá. Cảnh nó rất chi là phê cả nhà. Cảnh nó này thẳng tắp đi luôn á. Đó, và phê thôi. Ôi cục mật 7-8 cân mọi người ơi. Rất nặng luôn. Cả con già nữa. Nó đang ngay tờ dưới lốc tàu á. Wow, cây đó tỉnh lốc luôn nhá. Cảnh một số này. Cái đó chỉ có đi lùi thôi. Ít là sâu từ nhà đông dùng đó.